Hello, xin chào tất cả anh em. Hôm nay thì Lilith đã gửi một cái thư thông báo về việc sẽ đền bù cho những người chơi đã mắc vị tướng Artemisia và sẽ hoàn trả lại tất cả những lượng tài nguyên mà các bạn đã sử dụng vào vị tướng này. Thì thông tin cụ thể như thế nào? Đó là trong kỹ năng trận Salamit mô tả chính xác phải là gây sát thương cho đội quân do chỉ huy này dẫn đầu hệ số sát thương 300, đồng thời gây sát thương trực tiếp cho tối đa 3 mục tiêu trong phạm vi hình quạt hướng về phía trước hệ số sát thương 800. Cứ thêm một mục tiêu, sát thương gây ra cho mỗi mục tiêu giảm 15. Thì chúng tôi đã sửa mô tả kỹ năng, sức mạnh của chỉ huy trong chiến đấu vẫn không thay đổi. Chúng tôi sẽ thiết lập lại các cấp bậc cấp sao, cấp kỹ năng của chỉ huy Artemisia và hoàn trả toàn bộ tài nguyên đã được sử dụng trước đó cho chỉ huy này. Chúng tôi cũng gửi thêm một phần quà đền bù cho các thống đốc đã nâng cấp Artemisia dựa trên cấp bậc cấp sao, cấp kỹ năng được tính vào UTC 18 tháng 8 2021. Thì thông tin cụ thể của vị tướng Artemisia là bị lỗi như thế nào các bạn? Thì đây là vị tướng Artemisia. Kỹ năng trận Salamit. Thì các bạn có thể thấy đây, hệ số sát thương là 1800, tức là cái skill lan của Artemisia lâu nay vẫn bắn 1800 và vẫn bắn vào mục tiêu. Nhưng có một cái mà đã khiến nhiều người chơi hiểu nhầm, đó là nhiều người tưởng rằng skill này không bị giảm khi bạn bắn trúng nhiều mục tiêu. Mình sẽ ví dụ như với Quan Vũ. Thì đối với Quan Vũ, khi các bạn gây ra sát thương thêm những mục tiêu khác thì sẽ bị giảm đi 15%. Thì cái này gần như là một cái nguyên tắc của game Rise Kingdom rồi các bạn. Tức là bất cứ skill AoE nào các bạn bắn trúng nhiều mục tiêu thì cái lượng sát thương gây ra sẽ bị giảm đi. Ví dụ như G, thì G chúng ta cũng có một skill bắn vòng tròn, và khi các bạn bắn sát thương 1700 thì cũng bị giảm 15% cho mỗi mục tiêu. Thì Artemisia ở đây đã có một cái lỗi mô tả như vậy. Và lần đền bù như thế này, thực ra anh em phải hiểu là lần đền bù không phải là giảm sức mạnh của Artemisia, mà vốn là từ lâu nay là skill 1 của Artemisia đã như vậy rồi. Thì lần này họ chỉ mô tả lại cho đúng với kỹ năng thực sự của Artemisia thôi. Về cái việc đền bù thì đây là một cái mình nghĩ là cũng rất là hay. Bởi vì thứ nhất, cái lỗi này ấy, nếu mà ai mà các bạn mà để ý chơi game ấy, các bạn sẽ biết rằng từ xưa đến nay đã vậy rồi chứ không phải là lỗi. Thì đền bù các bạn sẽ được hoàn trả tất cả cấp sao là Artemisia các bạn sẽ về không. Đồng thời tất cả những tượng vàng, cụ thể là 6, ví dụ ở đây của mình max skill đi là 690 tượng vàng, thì mình sẽ được hoàn trả tất cả những tượng này về trong kho. Đồng thời các bạn sẽ được đền bù thêm một số lượng tượng cam nhất định. Tương tự thì trước đây cũng đã có một lần, đó là vị tướng Chandragupta cũng đã bị lỗi kỹ năng, và các bạn cũng sẽ được đền bù một số lượng tượng cam rất là nhiều. Đợt đấy có những người được đền bù tới 50 tượng cam các bạn ạ. Tuy vậy, cái skill Artemisia vẫn rất là khỏe. Và nếu mà các bạn yêu thích vị tướng này thì các bạn vẫn có thể sử dụng số chọc đền bù, các bạn nâng mắc vị tướng này lại để chơi bình thường. Hoặc các bạn có thể sử dụng số lượng chọc đền bù đó để đổi sang những vị tướng khác. Nhất là những người mà các bạn đã mắc Artemisia trước khi mà Nebu và Cyrus ra mắt ấy, thì bây giờ các bạn hoàn toàn có thể đổi từ Artemisia sang Cyrus, Nebu. Hoặc các bạn có thể để chọc để nâng cho hai vị tướng cung thế hệ 5. Với cái việc hoàn trả này thì mình đánh giá rất là ngon, và là một cái việc mà thể hiện cái trách nhiệm của nhà phát hành khi mà họ nghĩ rằng là có một số người chơi lên Artemisia bởi vì hiểu sai kỹ năng, và họ sẵn sàng họ đền bù, họ hoàn trả tất cả luôn. Đó, nhất là thời điểm hiện tại thì Almanitori và Gigamet, hai vị tướng cung thế hệ 5 với bộ skill đang được đánh giá là khá là bá đạo ở lĩnh vực đồn trú và rally sắp được ra mắt, thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng cái số lượng chọc đền bù để nâng cấp hai vị tướng này. Ok, clip ngắn của mình về lỗi của Artemisia đến đây là hết. Hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những clip sau.